Anh em ơi có biết không, ở nơi đó tôi có một người thương, cứ chiều chiều nàng ra bờ sông dặn. Hai chúng tôi yêu nhau đã 6 năm rồi mà chưa có thành chồng thành vợ. Có thiệt chứ bộ. Nhưng mà anh Sáu biết sao không? Cha thì gật đầu, còn mẹ thì quay ngang rồi. Mẹ bảo sao hả anh? Mẹ bảo thằng Tâm nó tính nó cộc cằn, sáu sông này con Hồng về bị nó ăn hiếp, nên bà cứ dùng dằn chứ chịu cho hai đứa cùng nhau kết nghĩa châu. Làng xóm cứ vàng tới vàng lui, ăn buồn miệng ta buồn. Từ cái bữa nhà quá già rồi, thấy mẹ lắc đầu em buồn có vàng áo bờ tơ. Hôm đó lịch tầm hôn, sao anh không cho em biết? Em biết không? Anh sợ lắc đầu và một tiếng không, rồi mình có mong tới gửi buồn cho người đi kẻ. Mấy hôm sau đó em hay tin anh đi bộ đội, em chạy sông sông xiêm rồi gì vậy? Nhìn những chỗ trẻ quân xa pháo rơi đại ra, mà bóng người tôi chẳng biết đâu. Tội nghiệp những buổi nhớ anh, em mới giả đò đi chợ. Gì? Ghé nhà tao mai bán cho đời buồn. Nghe bác nói anh Tâm có tôi nào cũng hỏi vậy chứ, có Hồng có chồng ở đâu chứ? Rồi em có đọc thư anh không? Sáu năm không có giặt đồ, trời ơi chắc một đống như xe bò luôn á. Giờ anh về em mới giặt đi. Anh vẫn nhớ em, dù tụi mình chưa hẹn. Anh sửa cái tánh cộc cằn để mẹ quý em yêu. Đêm qua bà Cần Thơ nhìn theo con nước lớn, có dòng nước nào về chợ mới thăm em. Ơi dòng sông mang nó đi nơi nào, có về quê dường như không thấy chiếc áo nàng phơi. Dòng sông chờ mới người ơi, thương nhớ nhiều. Dù chưa hẹn trầu
gặp anh hai ảnh bảo. Anh bảo sao vậy em? Anh nói anh bây giờ đã là thượng sĩ. Trời, anh nói vậy là không đúng á. Bây giờ anh là thiếu quý rồi. Anh thiếu quý hả anh? Tánh nết hiền lành được đồng đội thương dân quý. Cũng có thằng ghét à. Nghe nó cho tròn câu chiếc quái trầu trong tay mẹ dựng lại. Rồi sao nữa em? Nhìn vợ đôi mắt em mẹ sung. Mẹ cười, rồi mẹ nói sao em? Giờ đi bộ đội mà anh Tâm nay đã lên rồi. Nếu anh chưa có nơi nào gá nghĩa, mai mốt anh về mẹ làm đã tướng cho em. Em nghe mẹ nói, anh chả dội ra ngoài sau, hai bàn tay ôm mặt, nước mắt thương chờ chảy mãi giữa lòng chờ. Sáu năm mà không buồn không giận sao được. Trời ơi, có nào chịu đựng được như tôi không? Em à, tuy có buồn nhưng anh không có dám giận. Bởi cha mẹ nào cũng vì hạnh phúc của con. Lỡ một lần xe duyên không phải bên là trọn đời chỉ chút khó. Còn bóng giặc chân ơi chiều nhớ chờ mới thủy chung. Nhớ mẹ hiền hòa nhưng lòng thật cay. Nhớ bên sông xưa em giặt áo mỗi trưa hè. Tết này em ra thăm anh ngoài ấy, mẹ đã bằng lòng em chẳng sợ mất. Hơn 50 năm chờ mình vẫn là chờ mới.